thế giới quanh ta nè. Kỳ thi cuối cùng lại là kỳ thi đưa chúng ta rời xa nhau. Sau mùa hè này, chúng ta sẽ mỗi người một ngã. Có người ở lại, có người đi xa, có người bước vào giảng đường đại học, có người bắt đầu một hành trình hoàn toàn mới. Đến lúc ấy mới hiểu, suốt 12 năm đèn sách đã cùng nhau vượt qua biết bao kỳ thi. Nhưng kỳ thi cuối cùng lại là kỳ thi khiến mỗi người đi về một hướng. Ngày còn học, lúc nào cũng than mệt, than bài tập nhiều, than kiểm tra liên tục, than chỉ muốn mau tốt nghiệp, chỉ muốn nhanh chóng rời khỏi ngôi trường này để được sống cuộc đời mình mong muốn. Thế nhưng, đến khi thực sự đứng trước ngày chia tay, lại chẳng ai muốn thời gian trôi thêm nữa. Hóa ra, điều khiến người ta lưu luyến chưa bao giờ là những bài kiểm tra, mà là những con người đã cùng mình vượt qua những bài kiểm tra ấy. Nhớ những buổi sáng đến lớp còn ngái ngủ, nhớ tiếng trống trường vang lên mỗi đầu giờ, nhớ mùi phấn trắng, nhớ tiếng quạt quay đều trong những ngày hè nóng bức, nhớ những lần cả lớp chép bài vì quen làm bài tập, nhớ những giờ ra chơi chỉ kéo dài 15 phút nhưng đủ để kể hết mọi chuyện trên đời. Có những hôm kiểm tra, cả lớp cùng căng thẳng, đứa nào cũng ôn tập chạy khắp nơi hỏi bài. Đến lúc phát đề lại nhìn nhau cười trừ. Có những lần điểm thấp, cả đám cùng buồn. Có những lần điểm cao, cả lớp cùng vui. Ngày ấy, niềm vui và nỗi buồn đều rất đơn giản. Chỉ cần có bạn bè bên cạnh, mọi chuyện đều trở nên nhẹ hơn. Rồi mùa hè cuối cùng cũng đến. Tiếng ve vẫn kêu như mọi năm, hoa phượng vẫn đỏ rực cả khoảng sân trường, nắng vẫn vàng như ngày đầu bước vào lớp, chỉ có lòng người không còn như cũ. Ai cũng biết đây là mùa hè cuối cùng, còn được gọi nhau là bạn cùng lớp. Chiếc bảng đen vẫn ở đó, những dãy bàn vẫn ở đó, cửa sổ vẫn mở đón gió như mọi ngày. Nhưng sau mùa hè này, sẽ có những chiếc ghế mãi mãi không còn đủ người ngồi. Có những câu chuyện sẽ chỉ còn tồn tại trong ký ức. Có những tiếng cười sẽ không bao giờ lặp lại nguyên vẹn. Ngày chụp kỷ yếu, ai cũng cười rất tươi, ai cũng nói sẽ giữ liên lạc, ai cũng hẹn sẽ gặp lại. Nhưng ai cũng hiểu, sau ngày hôm ấy, việc gặp đủ tất cả mọi người sẽ trở thành điều rất khó. Có người sẽ đến thành phố khác, có người đi rất xa, có người bắt đầu bận rộn với giấc mơ của riêng mình. Cuộc sống sẽ cuốn mỗi người vào một nhịp sống khác. Không ai cố tình quên ai, chỉ là thời gian khiến những cuộc trò chuyện thưa dần, những cuộc hẹn ít dần. Rồi một ngày, muốn gặp đủ tất cả mọi người như ngày còn đi học, lại phải mất hàng tháng để sắp xếp. Thật kỳ lạ, 12 năm trước, những con người xa lạ bước vào cùng một lớp học. 12 năm sau, lại trở thành những người quan trọng trong thanh xuân của nhau. Có những người ngày nào cũng gặp nên nghĩ sẽ gặp mãi, đến khi chia tay mới nhận ra có những cuộc gặp chỉ có thời học sinh mới tồn tại. Sau này, dù vẫn còn số điện thoại, vẫn còn mạng xã hội, nhưng sẽ không còn những buổi sáng ngồi chung lớp, không còn những giờ ra chơi, không còn những lần cùng nhau chạy xuống căng tin, không còn những buổi tan học đạp xe về chung một con đường. Điều tiếc nuối nhất không phải là kỳ thi khó, mà là sau kỳ thi ấy,
mỗi người sẽ bắt đầu một cuộc sống khác. Có thể nhiều năm sau, vô tình gặp lại nhau, ai cũng trưởng thành hơn, ai cũng có công việc, có gia đình, có trách nhiệm, có những áp lực riêng. Lúc ấy, có lẽ câu đầu tiên vẫn sẽ là "Dạo này khỏe không?" Nhưng trong lòng lại nhớ về những ngày từng gọi nhau bằng biệt danh, từng cười đến đau bụng, từng giận nhau, rồi làm hòa ngay trong buổi học hôm sau. Thanh xuân đẹp không phải vì chưa từng có áp lực, mà vì khi ấy, mọi áp lực đều có bạn bè bên cạnh. Bài toán khó, có người cùng giải. Bài văn khó, có người cùng viết. Kỳ thi khó, có người cùng cố gắng. Và cả những ngày buồn nhất, cũng luôn có một người ngồi cạnh nói, rồi sẽ ổn thôi. Đến bây giờ mới hiểu, suốt bao năm, chúng ta luôn cố gắng học thật giỏi, thi thật tốt, để khoảng cách giữa ước mơ và hiện thực ngày càng gần. Nhưng chính những kỳ thi ấy lại âm thầm kéo khoảng cách giữa những người từng thân thiết nhất ngày càng xa hơn. Sau mùa hè này, sẽ không còn tiếng trống trường gọi cả lớp vào học, không còn những buổi sáng vội vàng vì sợ trễ, không còn những lần cả lớp cùng nhau chờ giáo viên đến, không còn những giờ ra chơi ngắn ngủi nhưng đầy ắp tiếng cười. Chỉ còn ký ức nằm yên trong một góc rất đẹp của tuổi trẻ. Rồi nhiều năm sau, khi đi ngang mái trường cũ, nghe tiếng ve đầu hạ hoặc nhìn thấy một chiếc áo đồng phục trắng, trái tim sẽ bất giác chùng xuống. Không phải vì tiếc những bài kiểm tra, mà vì nhớ những con người đã cùng mình đi qua quãng đời đẹp nhất. Cuối cùng cũng hiểu, điều đáng nhớ nhất của trường học không phải những con điểm, không phải những tấm bằng, cũng không phải những kỳ thi, mà là những người đã cùng mình lớn lên, để rồi sau mùa hè ấy, mỗi người một ngã, mỗi người một bầu trời, mang theo những giấc mơ khác nhau, nhưng sẽ mãi cùng nhau giữ chung một thanh xuân. Một thanh xuân mà chỉ cần nhớ lại thấy cả bầu trời tuổi trẻ ùa về trong ký ức. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.